Sao con? Mẹ nói là hôm nay hai mẹ con đi cùng bắt cá với nhau. À, hai mẹ con đi bắt cá với nhau. Dính nhiều cá không nè? Dạ, dính nhiều cá. Tôi xíu bây giờ là dính hơn mẹ. Quá trời nhiều luôn không? Chẳng dùng một đống không? Một và đống một con tôm kè bụi hụp rồi. Tôi thật sự nấu nó để cho ăn. Con ăn không? Dạ. Mẹ ăn hứa cho mẹ cho ăn ăn không? Ăn nhưng con giúp bà. Nhưng con giờ nhà giúp bà con buồn lắm. Đi bắt cá vui không? Vui chứ, mẹ cho con giúp bài đó. Nghỉ rồi, Tết nghỉ giúp bài rồi. Nghỉ giúp bài à? Ai? À, mình chỉ đi bắt cá để chơi thôi. Ai cũng biết rồi, hay là con đi coi TV, con đang đợi mẹ chờ, để uống ăn rồi. Con có tự nấu ăn không? Không, con đâu biết đâu, con vẫn còn nhỏ. Ủa? Chị Hằng mấy tuổi rồi ta? 6 tuổi. 6 tuổi sao nhỏ được ta? 6 tuổi là học lớp 1. Lớp bỏ em vẫn chỉ tả như bò lỗ ra được. Mình chỉ đợi. Đợi gì? Đợi mẹ làm ăn sâu. Chị Hằng không làm giúp mẹ à? Đã lớn rồi mẹ còn làm gì nữa? Quá trời nhiều cá luôn. Không biết gì làm gì ăn. Hôm qua mình cũng dành vô rất là nhiều cá. Bữa nay là nhiều cá nữa. Đây mẹ nói mình có cho bạn xem nè. Mình có cho bạn xem một con cá trắng kìa. Con cá trắng này cá sắc lá. Thác lá. Mình mới mua con. Rồi mới bắt con cua này ở dưới sông à. Rồi mình đã theo sông nữa. Mẹ phát hiện ra cho Hằng mang một chiếc dép này, một chiếc dép kia nghe. Tại vì mẹ đem, mẹ cho mang dép đó. Mẹ cho mang dép mà. Các bạn ơi, mà hai trứng màu hồng kia. Cái gì vậy con? Trứng màu hồng. Cái đây là trứng ốc bu. Trứng của ốc bu mẹ ốc bu lên được. Ốc bu vàng. Ốc bu vàng. Mẹ ốc bu vàng à. Được cá nhìn mê quá, không biết về nhà chắc nướng ăn hết quá hôm qua. Ê, lại sao con làm áo gì kỳ vậy? Hôm qua mình nhiều quá trời nhiều cá, mình đem về Cần Thơ rồi. Bữa nay mình để cá này nướng ăn thôi nha. Mình đi gì nè, mình đi chung cái cắn mình nè. Cái nhắn cũng phê với bạn chi vậy? Cái cắn này mới vừa mình bắt phụ nó đi. Chắc là về được một gỗ cá luôn á, Gia Hăng ơi. Mình có con cua. Mình sẽ lấy con cua cũng dễ nữa, sâu kè này cũng dễ nữa. Bữa nay trời sáng sớm mặt trời mọc đẹp quá à. Mặt trời mọc cái mẹ quay qua cho Hằng đẹp.